ได้cho nó ở nhà rồi hả chú? Mun ở nhà rồi. Ngồi ở đây đặt quả cho nó. Cầm cho nó không phải đi cho nó đỡ. Đầy quá. Quạt cho đỡ muỗi.
muỗi tao nhiều. Quạt cho đỡ muỗi nhá. Hai mẹ con hái quả đi nhỉ? Thấy nhiều quả tốt lắm bác ạ. Quả đấy ăn được à? Đâu? Đây rồi. Bác ngủ tệ luôn. Bé ơi, bông, đi về bông ơi. Các con ơi. Đấy cứ để này mượn cả người mai trả. Đi mua quả họ như nào thì trả như vậy nhá. Đây để bán ạ. Đây. Đứng đây, bán là 35. Thì con lấy của mình nhá. Wow. Nhũ ơi. Con đi. 7 năm rồi này. Tôm bán nào đây ở Thoa? Ăn cơm trứng. Nào yêu. 4.000 cho 2 người là 6.000. Có ăn cái gói đấy không? Em bác không xé được. Thế chúng đi về. Ông đâu rồi ông? Quan trọng nhưng mà không bắt con đâu đang bú được kìa. Hơn tháng thôi. Đang bú được đâu. Đẻ chưa? Chưa, đang sắp đẻ với con kia sắp đẻ. Đây này, con đứng đây. Con vàng. Về nuôi này. Cháu cái dây không? Ăn đỏ này hả? Đấy 50 cân này. 5 mà trừ đi bao nhiêu? Đấy 16 cân rưỡi. Con kia cùng lắm là được 20 cân. Hả? Cùng lắm là được 20 cân. À, đi. Gậy để khiêng hả? Ui, ba con đi khiêng hả? Chặt quá nhiều lòng. Không. Con này đẻ đứa nào chưa nhỉ? Chưa. So hết. Có là so hết à?
bây giờ về thì đẻ một em. Thế này nó được bao nhiêu con này? Chân gập này. Không cái nó Từ từ đã bỏ xuống hạ xuống. nằm đấy mà. Đấy, được mấy cân nhỉ? Đấy từ hơn 20 cân mà. Chân nào nhỉ? Không, nó đứng vậy thôi còn gì đâu. Chân vặn ngược như trên kia kìa. Đâu con nào? Tưởng là lấy ông Nguyên ông lùi xe vào thì không thể thấy. Để đây nhá. Đi chậm rồi, van đi chậm cho bà kia bảy đút được cả. Mãi không cháy. Lấy nước. Để bác Nguyên bác thả. Rồi ra để luôn nhá. Tối đẻ luôn nhá. Để nguyên cũng được.